Xin chào, đây là Yến Postcard và các bạn đang đến với chuyên mục Chuyện cổ tích. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nghe câu chuyện Ba Cô Tiên, một câu chuyện của Việt Nam. Câu chuyện như sau. Ngày xưa, có một chú bé đã lên 6 tuổi nhưng chú vẫn bé tí ti. Chú chỉ bé vỏn vẹn bằng ngón tay cái của mọi người. Chính vì vậy, ai cũng gọi chú bé là chú bé Tí Hon. Nhà chú bé Tí Hon rất nghèo. Bố mẹ chú phải đi làm thuê, làm mướn cho nhà địa chủ. Họ phải làm quần quật từ sáng sớm đến tối mịt mà vẫn không có tiền để có một cuộc sống no đủ. Tí Hon nhìn thấy bố mẹ vất vả nên chú rất thương, chỉ muốn đi làm kiếm tiền để phụ giúp bố mẹ. Một hôm, Tí Hon nói với bố mẹ rằng chú muốn đi chăn trâu để phụ giúp bố mẹ. Bố mẹ Tí Hon thì thấy chú còn quá nhỏ. Đàn trâu thì con nào cũng to lớn hơn chú gấp nhiều lần, nên bố mẹ Tí Hon không cho chú đi chăn. Nhưng với sự năn nỉ, kiên trì của Tí Hon thì bố mẹ chú cũng đành bằng lòng cho chú đi chăn thử. Tí Hon mặc dù nhỏ bé nhưng chăn trâu rất giỏi. Chú không để con trâu nào ăn hại lúa ngô của bà con trong vùng. Con nào con nấy cũng ăn no căng cả bụng. Cả làng ai nấy cũng đều khen Tí Hon. Nhà địa chủ cũng rất ưng Tí Hon chăn trâu. Một hôm, cánh đồng làng không còn cỏ, Tí Hon phải dắt trâu lên trên núi để cho trâu ăn cỏ. Đang chăn trâu thì Tí Hon thấy có một bông hoa hồng to bằng chiếc nón nở trên cành cây. Tí Hon dắt trâu tới gần cây đó. Rồi cậu leo lên tai trâu và chuyển sang cành cây, leo vào giữa bông hoa. Vào bông hoa, Tí Hon thấy rất ngạc nhiên và thích thú, bởi vì bên trong bông hoa có ba cô tiên, người cũng bé Tí Hon như cậu. Một cô áo xanh, một cô áo vàng, còn cô còn lại thì mặc áo đỏ. Ba cô tiên thấy Tí Hon thì vui mừng hỏi han rồi đem bánh kẹo ngon cho Tí Hon ăn. Tí Hon chưa ăn ngay mà lại bỏ số bánh kẹo các cô cho vào túi. Thấy lạ nên ba cô tiên hỏi: "Kẹo chúng tôi cho, sao Tí Hon không ăn?" Tí Hon đáp: "Tôi không ăn, tôi mang về cho bố mẹ tôi ăn. Nhà tôi nghèo lắm, bố mẹ tôi thì vất vả, tôi thương bố mẹ tôi lắm." Ba cô tiên cùng nói: "Tí Hon cứ ăn đi, chúng tôi còn nhiều kẹo bánh mà. Ăn xong chúng tôi sẽ giúp Tí Hon." Một lát sau, đợi trâu ăn no cỏ, Tí Hon và ba cô tiên nhỏ bé leo lên ngồi trên sừng trâu và cùng đàn trâu đi về làng. Về đến nhà Tí Hon, ba cô tiên thấy đúng như Tí Hon kể. Nhà của cậu rất nghèo, nhà thì đổ nát, hoang sơ. Ba cô tiên bảo Tí Hon đi tìm bố mẹ của chú về. Ba cô tiên cầm bút thần vẽ một đám ruộng to. Trên ruộng là những bông lúa nở chín vàng ươm như màu nắng. Cô tiên áo xanh thì vẽ rất nhiều quần áo đẹp. Vừa vẽ xong thì tất cả ruộng, lúa và quần áo đều biến thành thật. Vừa lúc ấy Tí Hon và bố mẹ về đến nơi. "Ồ, nhà đẹp thế, ruộng của ai tốt thế, áo quần ai nhiều thế?" Ba cô tiên ở trong nhà bước ra chào bố mẹ Tí Hon và nói: "Chúng cháu làm giúp hai bác và Tí Hon đấy. Từ nay hai bác không nghèo nữa. Có ruộng cày, có nhà ở, có quần áo mặc." Rồi cô tiên áo xanh lại cho Tí Hon một chiếc áo. Mặc áo vào là lớn bổng lên. Bố mẹ Tí Hon mừng quá, quay lại định cảm ơn thì ba cô tiên đã biến thành ba con bồ câu trắng bay vù lên mây. Từ đấy không ai trông thấy ba cô tiên đâu nữa. Còn Tí Hon lúc này đã rất to lớn, khỏe mạnh, làm việc rất chăm chỉ, khéo léo, chẳng kém gì ba cô tiên hoa hồng. Câu chuyện khuyên chúng ta phải sống hiếu thảo, nuôi dưỡng cha mẹ.
Hiếu thảo chính là một trong những đức tính quan trọng nhất của con người, tuyệt đối không được bỏ rơi cha mẹ. Hy vọng các bạn cảm thấy thú vị với câu chuyện này. Hãy tiếp tục niềm đam mê với tiếng Việt và học thật vui qua câu chuyện nhé. Xin chào! Xin chào, đây là Yến Podcast và các bạn đang đến với chuyên mục Chuyện Cổ Tích. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nghe câu chuyện Ba Cô Tiên, một câu chuyện của Việt Nam. Câu chuyện như sau. Ngày xưa có một chú bé đã lên 6 tuổi nhưng chú vẫn bé tí ti. Chú chỉ bé vỏn vẹn bằng ngón tay cái của mọi người. Chính vì vậy ai cũng gọi chú bé là chú bé tí hon. Nhà chú bé tí hon rất nghèo. Bố mẹ chú phải đi làm thuê làm mướn cho nhà địa chủ. Họ phải làm quần quật từ sáng sớm đến tối mịt mà vẫn không có tiền để có một cuộc sống no đủ. Tí hon nhìn thấy bố mẹ vất vả nên chú rất thương, chỉ muốn đi làm kiếm tiền để phụ giúp bố mẹ. Một hôm tí hon nói với bố mẹ rằng chú muốn đi chăn trâu để phụ giúp bố mẹ. Bố mẹ tí hon thì thấy chú còn quá nhỏ. Đàn trâu thì con nào cũng to lớn hơn chú gấp nhiều lần, nên bố mẹ tí hon không cho chú đi chăn. Nhưng với sự năn nỉ kiên trì của tí hon thì bố mẹ chú cũng đành bằng lòng cho chú đi chăn thử. Tí hon mặc dù nhỏ bé nhưng chăn trâu rất giỏi. Chú không để con trâu nào ăn hại lúa ngô của bà con trong vùng. Con nào con nấy cũng ăn no căng cả bụng. Cả làng ai nấy cũng đều khen tí hon. Nhà địa chủ cũng rất ưng tí hon chăn trâu. Một hôm cánh đồng làng không còn cỏ, tí hon phải dắt trâu lên trên núi để cho trâu ăn cỏ. Đang chăn trâu thì tí hon thấy có một bông hoa hồng to bằng chiếc nón nở trên cành cây. Tí hon dắt trâu tới gần cây đó. Rồi cậu leo lên tai trâu và chuyển sang cành cây leo vào giữa bông hoa. Vào bông hoa tí hon thấy rất ngạc nhiên và thích thú. Bởi vì bên trong bông hoa có 3 cô tiên, người cũng bé tí hon như cậu. Một cô áo xanh, một cô áo vàng, còn cô còn lại thì mặc áo đỏ. 3 cô tiên thấy tí hon thì vui mừng hỏi han rồi đem bánh kẹo ngon cho tí hon ăn. Tí hon chưa ăn ngay mà lại bỏ số bánh kẹo các cô cho vào túi. Thấy lạ lên 3 cô tiên hỏi: "Kẹo chúng tôi cho sao tí hon không ăn?" Tí hon đáp: "Tôi không ăn, tôi mang về cho bố mẹ tôi ăn. Nhà tôi nghèo lắm, bố mẹ tôi thì vất vả, tôi thương bố mẹ tôi lắm." 3 cô tiên cùng nói: "Tí hon cứ ăn đi, chúng tôi còn nhiều kẹo bánh mà, ăn xong chúng tôi sẽ giúp tí hon." Một lát sau đợi trâu ăn no cỏ, tí hon và 3 cô tiên nhỏ bé leo lên ngồi trên sừng trâu và cùng đàn trâu đi về làng. Về đến nhà tí hon, 3 cô tiên thấy đúng như tí hon kể. Nhà của cậu rất nghèo, nhà thì đổ nát hoang sơ. 3 cô tiên bảo tí hon đi tìm bố mẹ của chú về. 3 cô tiên cầm bút thần vẽ một đám ruộng to. Trên ruộng là những bông lúa chín nở vàng ươm như màu nắng. Cô tiên áo xanh thì vẽ rất nhiều quần áo đẹp. Vừa vẽ xong thì tất cả ruộng, lúa và quần áo đều biến thành thật. Vừa lúc ấy tí hon và bố mẹ về đến nơi. "Ồ, nhà đẹp thế, ruộng của ai tốt thế, áo quần ai nhiều thế?" 3 cô tiên ở trong nhà bước ra chào bố mẹ tí hon và nói: "Chúng cháu làm giúp hai bác và tí hon đấy. Từ nay hai bác không nghèo nữa, có ruộng cày, có nhà ở, có quần áo mặc." Rồi cô tiên áo xanh lại cho tí hon một chiếc áo. Mặc áo vào là lớn bổng lên. Bố mẹ tí hon mừng quá, quay lại định cảm ơn thì 3 cô tiên đã biến thành 3 con bồ câu trắng bay vù lên mây. Từ đấy không ai trông thấy 3 cô tiên đâu nữa. Còn tí hon lúc này rất to lớn, khỏe mạnh, làm việc rất chăm chỉ, khéo léo, chẳng kém gì 3 cô tiên hoa hồng. Câu chuyện khuyên chúng ta phải sống hiếu thảo, nuôi dưỡng cha mẹ. Hiếu thảo chính là một trong những đức tính quan trọng nhất của con người, tuyệt đối không được bỏ rơi cha mẹ. Hy vọng các bạn cảm thấy thú vị với câu chuyện này. Hãy tiếp tục niềm đam mê với tiếng Việt và học thật vui qua câu chuyện nhé. Xin chào!